Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Người giúp việc ở Thụy Điển là một bộ phim chính kịch của Mỹ và Thụy Điển năm 1971 do Dan Gorman đạo diễn. Bộ phim có sự tham gia của Christina Lindberg, nữ diễn viên và người mẫu quyến rũ người Thụy Điển vào cuối những năm 1960 và đầu những năm 1970, cùng với một số diễn viên giàu kinh nghiệm và được đánh giá cao về khả năng diễn xuất như Monica Ekman, Peter Ekman, Per Alex Arosenius và Isla Foodie. Tuy nhiên, khi được phát hành thì tác phẩm nhận phải nhiều ý kiến trái chiều từ các nhà chuyên môn. Và sau đây là nội dung của bộ phim. Inga, một học sinh trung học 16 tuổi, sống cùng bố mẹ ở vùng nông thôn. Cô ấy trầm lặng, chăm học và cư xử tốt, nhưng lại khao khát một chút náo nhiệt. Cơ hội đến khi cô nhận được lời mời đến thăm Stockholm từ chị gái Greta, người mà cha mẹ cô không hề hay biết đang cặp kè với một gã đàn ông lớn tuổi đều cáng. Inga bắt chuyến tàu đến thành phố lớn và được chị gái chào đón. Khi đến đó, cô ở lại căn hộ của Greta vài ngày và được cô ấy dẫn đi mua sắm, trượt băng cũng như giới thiệu nhiều cảnh đẹp ở nơi đây. Tuy nhiên, mọi thứ trở nên khó chịu khi cô ấy phát hiện ra rằng Greta có một người tình sống chung. Bạn trai của cô ấy là Carsten. Inga lo lắng và không thoải mái khi chia sẻ những căn nhà nhỏ như vậy với một người đàn ông mà cô ấy chưa từng gặp trước đây. Cô càng khó chịu hơn khi chứng kiến lối sống buông thả của Greta và Carsten. Họ đi lại trong nhiều giai đoạn cởi quần áo khác nhau và không nghĩ gì đến việc làm tình ầm ĩ mà không cố gắng kín đáo. Khi Inga bí mật quan sát họ, điều đó thúc đẩy sự thức tỉnh tình dục của chính cô ấy, mặc dù không phải theo cách dễ chịu. Cô ấy gặp ác mộng khi bị cưỡng hiếp tập thể và được cứu bởi một người phụ nữ lớn tuổi đang cố gắng quyến rũ cô ấy. Cảm thấy Inga có thể sử dụng một số bạn nam, Greta và Carsten đã hẹn cô ấy hẹn hò với một người bạn, Bjorn 21 tuổi, và có vẻ là một người lịch sự, chu đáo. Điều đó thay đổi khi anh ấy đưa Inga đến căn hộ của mình. Khi cô thúc đẩy những bước tiến của anh ta đã cưỡng hiếp cô một cách thô bạo. Trong thời gian tưởng tượng, cô ấy gạt bỏ tội ác này sang một bên, như thể kẻ tấn công cô ấy đã tạo ra một trò đùa xã hội đơn giản. Cô trở nên say mê anh ta, và cả hai hình thành một mối quan hệ lãng mạn. Sau đó, mọi thứ trở nên tồi tệ hơn khi Carsten cố gắng quyến rũ cô ấy. Do đó dẫn đến một cuộc khủng hoảng gia đình gây nguy hiểm cho mối quan hệ của cô ấy với chị gái mình. Vào thời điểm Inga phải trở về nhà, cô ấy đã sống tương đương với nhiều năm kinh nghiệm tình dục chỉ trong vài ngày. Trong những năm 1960 và 1970, Thụy Điển đã trở thành kinh đô điện ảnh gợi cảm của châu Âu. Khi việc kiểm duyệt điện ảnh được nới lỏng trên khắp thế giới, các nhà làm phim đã nhanh chóng tận dụng quyền tự do mới trên màn ảnh, tung ra vô số bộ phim khai thác tình dục kinh phí thấp, có nội dung nhẹ nhàng, nhưng gợi tình hơn nhiều so với bất kỳ bộ phim nào đã được chiếu rộng rãi trước đó. Màn ra mắt bằng tiếng Anh của ngôi sao Thụy Điển Christina Lindberg là rất ấn tượng. Cô ấy có một cơ thể gợi cảm, trẻ trung và ngây thơ, với một gương mặt xinh đẹp đặc trưng của người Bắc Âu. Cô ấy sẵn sàng cởi bỏ quần áo của mình trước ống kính máy quay, là một trong nhiều nghệ sĩ biểu diễn của thập niên 70 đã thu hút được một lượng lớn người theo dõi vì lý do chính xác đó. Sẽ không ngoa khi nói rằng 1/4 của bộ phim dài 80 phút này là cảnh Inga đang tắm, 1/4 khác là cô ấy đang thay quần áo, và 1/4 nữa là cô ấy cuối cùng cũng mặc được. Cô ấy đã có một vài bộ phim được phát hành trước đó, nhưng chính tại đây, cô ấy đã tạo được ảnh hưởng ban đầu với khán giả xem phim. Điều thú vị là các chị em ở đây được đặt tên là Inga và Greta, trùng tên với các nhân vật trong Sự quyến rũ của Inga của Joe Sano. Phần tiếp theo của tác phẩm kinh điển khiêu dâm Đột phá Inga được phát hành cùng năm. Đây chắc chắn là những cái tên Thụy Điển khá phổ biến, nhưng chắc chắn có thể cái tên này được dùng để lấy ý tưởng từ Inga, và Christina Lindberg có thể đã được chọn vào vai này, một trong những vai diễn đầu tiên của cô ấy, bởi vì cô ấy trông giống với Inga. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.